Đây là một cái gốc lục vừng quá đẹp các bác. Gốc này thì rất là già, rất cỗi rồi nhé. Ở trong này thì lũa luôn rồi, bọng trong rồi. Lên phía trên đây thì có 3 nhánh, 4 nhánh các bác. Gốc cuốn nhánh cuốn lấy nhau. Đế của nó thì rất là rộng, rất to các bạn.